về quê thấy sao trong lòng vui ghê, ngồi trong gió ngó ra phố. Đường về quê thấy ôi hoa toàn là hoa, một năm mới đang về. Thấy vui trong lòng giáng xuân mơ mộng, cánh chim bay về tổ ấm. Tết nay con lại đến bên cha mẹ, cánh hoa mai nở sau hè. Đường về quê thấy sao trong lòng vui ghê, đường về với tuổi thơ. Đường về quê thấy sao trong lòng vui ghê, đường về với gia đình. Trong lòng đón Tết khắp xóm thôn làng, đón đưa ông táo cá chép lên trời. Xuân năm nay xin kính chúc luôn an khang phúc lộc, nhà nhà cùng vui bình an. Chiều ba mươi dân mừng lễ chùa, kia mâm quá kính nước nhà tiền. Hầu dừa xoài thơm đu đu thêm sung túc hơn. Ngày đầu năm vui như trái hồi, niềm hạnh phúc nâng nước yên vui. Thần tài nhẹ đây theo mọi người sang giàu hơn. Ngày mùng hai ai đi hái lòng, mừng Tết mới kinh phúc an khang. Lì xì đầu năm con chúc ông trăm tuổi hơn. Ngày mùng ba em đi lễ hội, cùng gia quyến đón Tết năm qua. Đậm ngừng tình duyên em ước mong cùng ai xuân đoàn viên. Nghe xuân sang thấy trong lòng mình chứa chan, tiếng pháo vui vang đó đây nghe rộn ràng. Kìa mùa xuân đang đến trước thềm, gần xa điệu nhạc xuân êm như bức tranh tô đẹp thêm. Xuân ơi xuân vẫn muôn đời yêu mến xuân, nhấp chén vui ta chúc nhau ly rượu mừng. Ngày đầu năm hạnh phúc phát tài, người người gặp nhiều duyên, mai xuân thắm tươi hương nồng say. Mừng Tết đến và ngọc đến nhà nhà, cánh mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại rải rác say. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, tay sao được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nồi bánh trưng xanh chờ say rải say. Cười ngất nơi nơi, có bao người người đi hái lộc. La la la, đẹp xinh đến trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Mừng Tết đến và lộc đến nhà nhà, cánh mai vàng cành đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, tay sao được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Hôm nay mình muốn quay clip này để chúc Tết mọi người. Bây giờ thì là 28 Tết Việt Nam rồi. Bên này thì bây giờ là đang là 11:30 của Nhật. Năm này bên này không có Tết. Mình là cái đầu tiên xa nhà nên rất là nhớ nhà, muốn trở về nhà. Nhưng mà thật ra là do điều kiện không có cho phép. Muốn về nhà, muốn được cùng ở gia đình, cùng vui vẻ, cùng ăn cơm. Nhưng mà mình nghĩ là chắc chưa có điều kiện. Mình muốn quay clip này cùng chúc Tết gia đình FC Nabi Nhà Phương có một cái Tết thật đậm ấm vui vẻ với gia đình. Chúc chị Nabi Nhà Phương có một cái Tết vui vẻ, năm mới có nhiều sao diễn, có nhiều bộ phim truyền hình ăn khách, có được nhiều vai diễn để nhiều người để ý tới. Ví dụ như vai Linh trong Tinh Xuân, mình rất thích là vai Linh trong Tuổi Xuân. Tính chị rất là vui. Thực ra mình chưa gặp chị ngoài đời đâu, nhưng mà mình thực ra mình không thần tượng ai, nhưng mà mình rất thích chị, rất hâm mộ chị. Thì vì tính chị rất vui vẻ hòa đồng với khán giả.
tuy gia đình mình nhỏ nhưng mà có võ, và thấy trong nhiều giải truyền hình mình cũng đã, giờ mình đã góp được rất nhiều cho chị, nên mình cũng không đóng góp được nhiều nhiều, nhưng mà mình chúc gia đình mình sẽ làm mới đoàn kết hơn nhé. Nhân dịp năm mới sắp đến, FC Nabi Nhã Phương Hà Nội xin gửi lời chúc đến đại gia đình Family Nabi Nhã Phương. Chúc FC một năm mới an khang thịnh vượng, tấn tài, tấn lộc, tấn bình an. Happy New Year! Hello mọi người! Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Phương Nhi, hiện tại mình đang là du học sinh nha. Hôm nay mình làm cái clip này là với mục đích là muốn chúc cho cả nhà Family Nabi Nhã Phương mình có một cái Tết thật là hạnh phúc, ấm áp bên gia đình. Và đặc biệt là chị Bi, em xin chúc chị bước sang năm 2016 sẽ có thật nhiều thành công hơn nữa, và đặc biệt là đem thật nhiều giải về cho gia đình mình nha. Bye bye mọi người, Happy New Year. Xin chào toàn thể gia đình FC Nabi Nhã Phương. Năm mới này đến, chúc em gửi đến thật là chúc tốt lành đến chị Nabi Nhã Phương. Chúc chị một năm mới an lành, vui vẻ, hạnh phúc và luôn thành công trong công việc cũng như cuộc sống. Đặc biệt là sang năm sẽ có những vai diễn thật là ấn tượng, đi vào lòng người. Và chị mãi là chị Vital trong lòng của chúng em. Còn mình xin chúc cho FC gia đình của mình, chúng mình lúc nào cũng đoàn kết, lúc nào cũng vui vẻ, lúc nào cũng phải như là lúc nào cũng chia sẻ yêu thương lẫn nhau, để tụi mình trở thành một động lực cho chị Vi thành sống trên con đường của chị Vi. Đặc biệt là phải luôn bên cạnh Vi nè, yêu thương Vi và chia sẻ mọi vui buồn cùng Vi. Chúc cho FC luôn luôn lớn mạnh. Nhìn như mày con nhìn nhìn ta luôn luôn lớn mạnh. Cuối lời chúc FC có một năm, một mùa Tết an lành, hạnh phúc và vui vẻ bên gia đình nhé. Nhân dịp năm mới thì FC cũng mọi người cũng em cũng chúc đại gia đình FC nhà mình có một năm mới thật là an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, sức khỏe dồi dào, tấn tài tấn lộc. Happy New Year! Gió xuân trắng, tiếng reo cười.